Xuất thân nhiếp ảnh tông Tony Studio. Tu luyện nhiếp ảnh công pháp cảnh giới hậu kỳ đỉnh phong. Lấy cảm xúc làm linh lực, lấy ánh sáng làm đạo dẫn. Gặp đôi uyên ương, ta giúp họ kết duyên qua từng khung hình vĩnh cửu. Gặp mỹ cảnh nhân gian, ta thu vào ảnh cắt để làm kỷ niệm ngàn năm. Nếu hữu duyên tương phùng trước ống kính, ắt để lại một đoạn tiên duyên khó quên. Người đời gọi ta là Đăng.